Vui nhờ? Vui chứ. Thật ra cảm giác có thành tựu, cố gắng vì một việc gì đấy, lại còn được người ta công nhận nữa, là một cảm giác tuyệt vời. Alo San hả? Có chuyện gì đấy? Chị à, chị đã chuẩn bị quần áo để mang đi chơi chưa? Hai ngày một đêm thôi mà, mang gì chả được. Chị cứ đùa, mình phải lên một concept thật cụ thể thì lên ảnh nó mới đẹp được. Em thì đang phân vân màu hồng với màu xanh, nhưng mà em sẽ mang cả hai. À, với cả em sẽ mang thêm màu vàng nữa, chụp ảnh lên cho nó nổi. Ô đấy, thu chết. Còn kem chống nắng nữa, em tí thì quên, em phải đi mua luôn đây. Thế chị nhá, bye bye chị. Con bé này, chơi một ngày thôi mà cứ như về nhà chồng. Vụ đi chơi là sao đấy? Thì là phần thưởng của bếp đánh mà. Tớ đi vệ sinh nhá. Alo. Tôi Quý đây. Gọi tôi có việc gì đây? Ngày mai nhà hàng tôi tổ chức đi du lịch để chúc mừng đi. Tôi muốn mời cậu đi cùng. Tại sao tôi phải đi nhỉ? Chẳng vì sao cả. Cậu là bạn thân của Ly mà. Và tôi nghĩ là Ly cũng muốn vậy. Hơn nữa thì tôi biết giữa chúng ta có nhiều khúc mắc và tôi muốn tháo gỡ. Giữa tôi với anh ấy, hình như là chả có chuyện gì cần phải tháo gỡ đâu. Cậu như vậy có trẻ con quá không? Anh nói gì cơ? Thôi, tôi đã có lời mời rồi. Đi hay không là tùy ở cậu thôi. Chào cậu. Sếp Quy đi với chị nào xinh thế nhở? Chị Linh, chị Linh. Em bảo này. Thế á? Đúng là vừa xinh vừa giỏi. Mà nhìn chị ý à, em đoán ngay là con nhà Trâm Anh Thế Việt rồi. Nó gọi là cái từ gì nhỉ? À, đầy khí chất. Chứ sao nữa, nói chung là cũng xứng đôi với anh Quy. Ơ, nhưng mà có phải là người yêu của sếp Quy đâu. Nếu như phải thì sếp Quy đã nói rồi. Với cả em nói cho chị biết nhá, bạn bè lâu năm ấy không bao giờ đến được với nhau đâu. Như anh Tú với chị Ly này. Em thì biết gì, chẳng qua là hai anh chị ấy biểu hiện lạnh lùng vậy thôi. Chứ sớm muộn gì thì anh chị cũng công khai. Hóa ra như vậy là vỡ lẽ. Hóa ra như vậy là biết yêu. Cảm giác cứ ngồi thẫn thờ, là vui hay buồn hay nhớ. Ở bên cạnh anh thôi em học lại cách yêu từ đầu. Hóa ra như vậy là love is so. Hóa ra như vậy là biết đâu. Thế ra những người trước đó cũng chỉ là thoáng theo gió, chẳng thể so sánh được với cảm xúc của em lúc này. Hóa ra đêm mai là yêu. Hóa ra đêm mai là cũng đã lỡ yêu rồi mà sao không nói ra, để em cứ đoán non đoán ra, bao giờ thì mình về chung một mái nhà. Hóa ra như vậy là love yourself. Hóa ra như vậy là biết yêu. Thế ra những người trước đó cũng chỉ là thoáng theo gió, chẳng thể so sánh được với cảm xúc của em lúc này. Hóa ra đêm